Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc cái quả cherry để trang trí vào trong chiếc mũ bánh kem. Để móc cái quả cherry này thì thực ra đã có rất nhiều bạn hướng dẫn, nhưng mà mình cảm thấy rằng những cái mẫu mà các bạn hướng dẫn nó không phù hợp để cho mình đính vào trong cái mũ bánh kem này. Vì vậy mình sẽ móc theo cái cách riêng của mình, và mình sẽ để cái link ở bên dưới để cho các bạn tham khảo. Thì theo như mình quan sát ở ngoài thực tế, cái quả cherry của mình nó có một cái độ tròn bầu bỉnh, và nó có một cái điểm nhấn ở cuống và ở ngay ở dưới bên dưới. Thì để móc cái quả cherry này, các bạn sẽ sử dụng cho mình lên custom Việt Nam loại mà 1mm và đã được chập sợi lại với nhau như thế này, sợi màu đỏ và một ít sợi màu nâu hoặc là màu đà để làm cuốn. Các bạn chuẩn bị cho mình một chút xíu bông gòn như thế này, kim khâu lên, và mình sẽ sử dụng kim móc 2 đầu và mình sẽ sử dụng đầu số 3. Sau đó các bạn sẽ sử dụng cho mình keo nến để chúng ta sau khi hoàn thiện xong cái quả cherry, chúng ta sẽ dùng keo nến để đính vào trong cái chiếc mũ. Rồi, chúng ta cùng bước vào trong cái phần hướng dẫn của mình. Thì đây là cái sơ đồ để mình hướng dẫn mình móc cái quả cherry. Trước tiên các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn sẽ móc vào trong cái vòng tròn này giúp cho mình là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Sau khi các bạn móc xong 6 mũi đơn vào trong cái vòng tròn này, các bạn sẽ siết chặt cái sợi dây thừa lại để chúng ta khóa cái vòng tròn của chúng ta lại. Sau đó các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ chân móc đầu tiên này. Các bạn móc cho mình một mũi dời. Sau khi các bạn móc một mũi dời để chúng ta khóa cái mũi móc của hàng thứ nhất lại, bước sang hàng thứ hai, các bạn sẽ móc cho mình là 6 mũi V. 6 mũi V là cứ một chân mũi như thế này thì các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn chung chân. 1 2. Chân tiếp theo cũng sẽ là 2 mũi đơn chung chân. 3 4. Chân tiếp theo nữa cũng vậy. 5 6 7 8 9 10. Sau khi kết thúc hàng thứ hai, chúng ta sẽ có tổng cộng là 12 mũi đơn. Các bạn cũng sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân đầu tiên này, các bạn móc một mũi trượt. Chúng ta sẽ khóa mũi ở hàng thứ hai này lại. Bước sang hàng thứ ba. Hàng thứ ba các bạn sẽ móc cho mình là cách một mũi đơn thì tiếp theo sẽ là một mũi đơn chung chân. Các bạn lên cho mình một bính. Sau đó ở ngay cái chân đầu tiên này các bạn móc cho mình là một mũi đơn. Chân tiếp theo 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ năm một mũi đơn. Chân thứ sáu 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ bảy một đơn. Chân thứ 8
2 mũi đơn chôn chân. Chân thứ 9 1 đơn. Chân thứ 10 2 mũi đơn chôn chân. Chân 11 1 đơn và chân 12 là 2 mũi đơn chôn chân. Sau đó các bạn sẽ móc một mũi trượt vào cái chân đầu tiên để chúng ta khóa cái mũi móc của chúng ta lại luôn. Chúng ta đã hoàn thành xong hàng thứ 3. Bước vào vòng thứ tư, các bạn sẽ cắt cho mình là 2 mũi đơn thì sẽ có một mũi đơn chôn chân. Các bạn lên cho mình một bính. Chân đầu tiên 1 đơn, chân thứ 2 1 đơn, chân thứ 3 2 mũi đơn chôn chân, chân thứ tư 1 đơn, chân thứ 5 1 đơn, chân thứ 6 2 đơn chôn chân, chân thứ 7 1 đơn, chân thứ 8 1 đơn, chân thứ 9 2 đơn chôn chân, thứ 10 1 đơn, thứ 11 1 đơn, thứ 12 2 đơn chôn chân, thứ 13 1 đơn, 14 1 đơn, 15 2 đơn chôn chân, 16 1 đơn, 17 1 đơn và 18 là 2 đơn chôn chân. Sau đó các bạn cũng sẽ móc một mũi trượt vào cái chân đầu tiên này để khóa mũi. Sau khi các bạn móc xong hàng thứ tư này thì hàng thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8 và thứ 9, 5 hàng liên tiếp này các bạn móc cho mình tất cả là những mũi đơn. Mình không tăng mũi nữa, mình sẽ móc lên cho nó đủ cái chiều cao cần thiết của cái quả cherry. Thì ở ngay chỗ cái chân khóa mũi của cái kết thúc hàng thứ tư này, nếu như các bạn muốn móc cho nó được sắc sảo và đẹp mắt hơn thì các bạn sẽ dùng cái sợi khác màu. Các bạn đính vào đây. Chúng ta sẽ bắt đầu móc mũi xoắn ốc. Chúng ta không móc mũi dời ở đây nữa, chúng ta không trượt mũi ở đây nữa, để cho cái sản phẩm của chúng ta nó được sắc sảo, nó không có cái chỗ mối nối ở đây. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc 5 hàng liên tiếp tất cả là những mũi đơn. Sau khi các bạn móc xong hàng thứ 9 thì nó đã đủ cái chiều cao cần thiết để chúng ta tiến hành móc cái quả cherry này. Sau khi các bạn móc thứ 10 này, mình sẽ tiến hành, chúng ta sẽ giảm mũi thì đã đủ cái chiều cao cần thiết để chúng ta tiến hành móc cái quả cherry. Vì vậy chúng ta sẽ dừng lại ở đây và chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Thì lúc ban đầu chúng ta tăng cứ 2 mũi đơn thì chúng ta sẽ tăng 1 mũi. Bây giờ chúng ta cũng sẽ với cái cách đó, chúng ta 2 mũi đơn thì sẽ giảm 1 mũi. Các bạn bây giờ các bạn sẽ vắt cái sợi đánh dấu vào đây. Thì sau khi các bạn vắt cái sợi đánh dấu vào đây thì chân đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình là một chân đơn. Chân tiếp theo cũng móc cho mình một chân đơn. Và sang đến chân thứ 3. Chân thứ 3 và chân thứ 4 chúng ta sẽ gom nó lại, giảm mũi. Chúng ta sẽ gom nó lại thành một chân. Các bạn lấy một nửa mũi. Đây các bạn xem nha, một nửa nè. Một nửa của cái chân móc số 3 và một nửa cái chân thứ 4. Một nửa bên ngoài. Các bạn gom nó lại thành một mũi. Kéo sợi qua luôn. Tiếp theo 1 2 chân đơn. Thì cái chân tiếp theo nữa chúng ta cũng sẽ giảm mũi. Các bạn lấy một nửa mặt ngoài nè, các bạn nhìn nha. Đây là cái mũi móc của chúng ta. Các bạn sẽ lấy một nửa mặt bên ngoài này. Các bạn vòng sang cái chân tiếp theo nữa, các bạn cũng sẽ lấy một nửa mặt ngoài. Sau đó các bạn kéo sợi qua cả hai cái chân này. Các bạn kéo sợi qua cả hai chân này. Sau đó kéo qua hết. Chúng ta đã giảm mũi.
cứ 2 mũi đơn 1 2 thì chúng ta sẽ giảm mũi một lần. Đây, giảm mũi. Cứ như vậy các bạn móc sang đến chỗ đánh dấu này. Chúng ta đang ở hàng thứ 10 và chúng ta đang giảm mũi. 1 2 giảm mũi. Tiếp tục. 1 2 và giảm mũi. Một, hai và giảm mũi. Rồi, chúng ta đã giảm xong ở hàng thứ 10. Lên đến hàng thứ 11, các bạn cũng sẽ tiếp tục giảm mũi. Hàng thứ 11 các bạn sẽ cách một chân đơn và các bạn sẽ giảm một lần. Đây. Chân đơn đầu tiên, một mũi đơn. Chân thứ hai chúng ta giảm 2 mũi đơn chung một chân. Hai mũi đơn chúng ta chụm đầu lại cho nó thành một mũi. Tiếp tục một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa, 2 mũi đơn chung một chân. Chân tiếp theo một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa 2 mũi đơn chụm lại thành một chân. Một mũi đơn. 2 mũi đơn chụm lại thành một chân. Một mũi đơn. 2 mũi đơn chụm lại. Một mũi đơn. Và 2 mũi cuối cùng này chúng ta cũng sẽ chụm lại thành một mũi. Đến đây thì chúng ta chỉ còn một hàng móc duy nhất nữa thì chúng ta sẽ hoàn thành. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quả cherry để đính vào trong chiếc mũ bánh kem như thế này. Đối với quả cherry này thì mình thấy đã có rất nhiều những cái hướng dẫn khác nhau ở trên YouTube, nhưng mình muốn hướng dẫn theo cái cách riêng của mình cho nó phù hợp với cái mũ bánh kem mà mình đang hướng dẫn. Vì vậy mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc quả cherry này. Để tiến hành móc quả cherry này, các bạn cần có cho mình, chúng ta sẽ dùng sợi cô tông Việt Nam loại sợi xa, loại sợi 1 mi và đã được xa lại như thế này. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình thêm một ít sợi màu nâu hoặc màu đà để làm cuốn của cái trái cherry, một ít bông. Ở đây mình sử dụng kim móc 2 đầu và mình sẽ sử dụng đầu số 3, kéo bấm chỉ và kim khâu len. Để tiến hành, các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn sẽ móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình 6 mũi móc đơn. Sau khi móc xong đủ 6 mũi móc đơn, các bạn sẽ siết chặt cái sợi thừa này lại để chúng ta khóa cái vòng tròn ma thuật của mình. Sau đó móc một mũi dời vào chân mũi đơn đầu tiên. Chúng ta đã kết thúc hàng đầu tiên. Sang vòng thứ hai, các bạn sẽ móc cho mình là
mỗi chân là 2 mũi kép, 2 mũi đơn chung một chân, chúng ta móc 6 mũi V. Sau khi móc xong vòng thứ hai, chúng ta có tổng cộng là 12 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Các bạn cũng sẽ móc một mũi dời vào trong cái chân móc đầu tiên của chúng ta, khóa mũi lại. Chúng ta đã xong hàng thứ hai. Sang đến vòng thứ ba, các bạn sẽ cách một chân đơn và móc vào chân tiếp theo cho mình là 2 mũi đơn chung chân. Sau khi kết thúc hàng thứ ba, chúng ta sẽ có tổng cộng là 18 mũi đơn. Các bạn lên cho mình một chân bính. Sau đó ngay chỗ chân đầu tiên này, các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn. Chân thứ hai, 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ ba là một mũi đơn. Chân thứ tư là 2 đơn chung chân. Vì cái kích thước sợi nó tương đối nhỏ nên mình sẽ phóng to cái máy quay lên để cho các bạn nhìn cho dễ. Cứ chân nào là chân lẻ thì các bạn sẽ móc một mũi đơn, và chân chẵn là các bạn sẽ móc 2 mũi đơn chung chân cho đến khi kết thúc vòng thứ ba này. Và sau khi kết thúc vòng thứ ba, các bạn cũng sẽ móc một mũi dời vào chân đầu tiên chúng ta đã khởi tạo để khóa mũi. Sang vòng thứ tư, các bạn sẽ cách cho mình 2 chân đơn và móc vào chân đơn thứ ba là 2 mũi đơn chung chân. Các bạn cũng sẽ lên cho mình một bính để lên hàng thứ tư, và chân đầu tiên là một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa cũng là một mũi đơn. Và chân thứ ba là 2 đơn chung chân. Tiếp tục, chân thứ tư trở về là một mũi đơn. Chân thứ năm là một mũi đơn. Và chân thứ sáu là 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ bảy là một đơn. Thứ 8 một đơn. Thứ 9 2 đơn chung chân. Một đơn, 2 đơn, 2 đơn chung chân. Một đơn, 2 đơn, 2 đơn chung chân. Chúng ta còn ở đây là 3 mũi. Mũi đầu tiên là một đơn, mũi thứ hai cũng một đơn, và mũi thứ ba, mũi cuối cùng là 2 đơn chung chân. Đến đây thì cái vòng tròn của chúng ta nó đã đủ lớn để chúng ta sẽ tiến hành móc xoắn ốc. Chúng ta không móc mũi dời nữa. Các bạn sẽ lấy cho mình một chút xíu, một đoạn ngắn thôi, cái sợi khác màu này. Các bạn kẹp nó vào trong chính giữa này, ngay chỗ cái mũi mà chúng ta sẽ tiến hành móc mũi dời. Các bạn kẹp cái sợi khác màu vào đây. Và ở cái chân này đáng lý ra chúng ta sẽ móc một mũi dời, một mũi trượt để chúng ta khóa cái mũi móc lại. Nhưng mà chúng ta không khóa. Các bạn sẽ đâm kim vào đây và tiếp tục móc cho mình mũi đơn. Thì lên hàng thứ 5 này, các bạn sẽ móc cho mình tất cả là những mũi đơn, chúng ta không tăng mũi nữa. Ở đây chúng ta đã tăng đủ mũi rồi, bây giờ mình sẽ móc lên cho nó đủ cái chiều cao cần thiết của một cái quả cherry. Các bạn sẽ móc cho mình hàng thứ 5
thứ 6, thứ 7, thứ 8, thứ 9, 1, 2, 3, 4, 5. Tổng cộng là 5 hàng này các bạn sẽ móc cho mình là tất cả là những chân đơn. Và các bạn sẽ móc xoắn ốc cho mình, không khóa mũi. Chúng ta đang ở hàng thứ 5. Đến đây là cuối của hàng thứ 5. Chân này là chân cuối cùng của hàng thứ 5, chân thứ 24. Các bạn sẽ không móc một mũi dời nào cả. Các bạn sẽ vòng cái sợi chỉ khác màu mà mình đã đính ở đây. Các bạn sẽ vòng nó lên hàng tiếp theo. Tiếp tục hàng thứ 6 các bạn sẽ móc mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ cho cái sợi chỉ mà mình đánh dấu này nó đi qua từng hàng cho đến khi nào các bạn móc xong hàng thứ 9. Sau khi móc đủ 9 hàng cho cái chiều cao của quả cherry này thì ở hàng thứ 10 này mình sẽ bắt đầu chúng ta sẽ khép cái mũi móc của chúng ta lại. Các bạn sẽ tiến hành thu hẹp cái mũi móc của chúng ta. Ở đây các bạn sẽ móc một mũi đơn, 2 mũi đơn, và ở cái mũi đơn thứ 3 này các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn chung chân. Các bạn sẽ lấy một nửa cái mũi đơn bên trước này và tiếp tục các bạn vòng sang cái mũi thứ 2, các bạn lấy một nửa mũi nữa. Sau khi chúng ta có đủ 3 cái vòng chỉ trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết. Tiếp tục chân tiếp theo là một mũi đơn, chân tiếp theo nữa là một mũi đơn nữa. Cứ 2 mũi đơn thì các bạn sẽ có một mũi, chúng ta sẽ móc 2 mũi chữ A là 2 mũi đơn mà chụm đầu như thế này. Một mũi đơn, 2 mũi đơn. Thì cái chân tiếp theo này các bạn sẽ lấy sợi một lần, lấy một nửa của cái mũi móc của chúng ta như thế này và lấy thêm một nửa mũi móc của chân kế bên nữa. Kéo sợi, khóa mũi. Tiếp tục một chân đơn, 2 chân đơn, lấy một lần sợi ở chân tiếp theo, lấy thêm một lần sợi ở chân tiếp theo nữa, kéo sợi, khóa mũi. Một đơn, 2 đơn và 2 đơn chụm đầu. Một đơn, 2 đơn, 2 đơn chụm đầu. Chúng ta đang giảm mũi móc của mình lại. Thì sau khi các bạn móc xong hàng thứ 10 này, chúng ta sẽ còn là 18 mũi móc. Sang đến hàng thứ 11, các bạn sẽ móc cho mình cứ một mũi đơn thì sẽ có một mũi giảm. Một mũi đơn thì cái mũi đơn thứ 2 này sẽ là mũi thứ 3 và mũi thứ 4 chung vào trong một chân, sau đó giảm mũi. Tiếp tục một mũi đơn, chân tiếp theo nữa sẽ lấy một nửa bên này, một nửa mũi tiếp theo, giảm mũi. Một đơn,
giảm mũi. Và mũi giảm cuối cùng. Thì đến đây các bạn sẽ rút cái sợi chỉ chúng ta đã đánh dấu ra. Sau đó các bạn sẽ cho bông vào đây. Các bạn cho vừa phải thôi, đừng có cứng quá nha. Sau đó cái hàng cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình tất cả là những cái mũi giảm cho đến khi nào mà không còn mũi móc nữa thì thôi. Các bạn cứ lấy một lần 2 chân mũi như thế này và móc thành một mũi cho đến khi nào mà chúng ta hết mũi để móc. 2 3 4 5 và 6. Sau đó các bạn sẽ chừa một đoạn sợi dài một tí và chúng ta sẽ cắt sợi. Khóa mũi móc. Sau khi các bạn khóa mũi móc xong thì các bạn sẽ tiến hành, các bạn sẽ lấy kim khâu len để khâu cái chỗ cái mũi móc của chúng ta lại cho nó khít lại với nhau, để nó không có bị xổ cái bông gòn ra ngoài. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành đâm xuống bên dưới này. Và khi các bạn đâm xuống bên dưới này, các bạn chừa sợi ở đây cho mình nha. Trước khi các bạn kéo sợi đi hết thì các bạn sẽ cho cái dây khác màu này vào. Sau đó rút cái sợi này xuống cho nó trũng xuống. Ở đây cũng vậy. Ở đầu bên này các bạn cũng sẽ đâm ngược lên một lần nữa. Đây. Rút lại cho cái đít của chúng ta nó trũng xuống như thế này. Rồi. Ở đây tiếp tục các bạn sẽ đâm lên đâm xuống vài lần như thế này để cho cả hai bên của cái quả cherry này nó có một cái độ trũng nhất định này. Đó. Mình thấy cái quả cherry thực tế ở bên ngoài nó có một cái độ trũng giống như vậy, nó giống như là cái quả táo. Nó không phải là tròn đều từ trên xuống dưới. Rồi, đến đây các bạn sẽ cắt cái sợi màu đỏ này đi. Đối với cái sợi để chúng ta làm
chúng ta làm cái cuốn cho cái quả cherry, các bạn cũng sẽ lấy cái kim khâu len này, các bạn cho cái sợi này vào kim. Sau đó các bạn sẽ móc một chút xíu thôi, các bạn sẽ đâm kim vào dưới này một chút xíu thôi nha. Đây, kéo sợi qua, sau đó tháo cái kim khâu lên ra, cho kim móc vào đây. Rồi chúng ta sẽ móc cái cuốn. Để tiến hành móc cái cuốn, các bạn sẽ móc theo cái kiểu móc 3D. Cái kiểu móc 3D là chúng ta sẽ lấy sợi ở đây nha các bạn. Mình sẽ hướng dẫn các bạn, mình sẽ móc một chân móc đi, rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn được dễ dàng hơn. Ở đây các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi xích, sau đó vòng cái sợi thứ hai này, đây là sợi thứ nhất, đây là sợi thứ hai. Các bạn sẽ vòng cái sợi thứ hai qua kim như thế này, lấy sợi thứ nhất, móc, tiếp tục vòng sợi thứ hai qua kim, lấy sợi thứ nhất, móc, vòng sợi thứ hai, lấy sợi thứ nhất, móc. Rồi, khóa mũi móc của chúng ta lại. Mình sẽ dùng keo nến. Rồi, sau đó mình lại tiếp tục lấy keo nến. Mình chấm một ít keo vào đây. Ít thôi nha các bạn. Sau đó đính nó vào ngay chính giữa của cái mũ này. Như vậy mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách chúng ta móc cái quả cherry này. Và sau khi móc xong quả cherry này, các bạn sẽ đính vào trong mũ để chiếc mũ của chúng ta nó sinh động hơn. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.